Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố kết hôn hoành tráng sau 5 tháng làm Phùng Thiệu Phong bất ngờ từng công khai chuyện tình cảm, giờ lại né tránh chủ đề này. Bạn bè Phùng Thiệu Phong trong giới giải trí đang nói, đừng lo lắng cho Triệu Lệ Dĩnh quá sớm. Việc Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố kết hôn chỉ 5 tháng sau đó đã vượt qua cả những thành tựu mà Phùng Thiệu Phong không thể đạt được. 4 năm rưỡi sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã vươn lên từ một diễn viên phụ quê mùa thành một nữ diễn viên 2 lần đoạt giải thưởng, trong khi Phùng Thiệu Phong vướng vào tranh cãi về tính cách bốc đồng. Với sự tận tụy không ngừng nghỉ, cô đã càn quét làng điện ảnh và truyền hình, chứng minh bằng sức mạnh của mình rằng một cuộc sống không bị định nghĩa bởi hôn nhân thực sự có thể tỏa sáng hơn. Kể từ khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, bản tính vui tươi của Phùng Thiệu Phong đã bị phơi bày hoàn toàn. Từ năm ngoái đến nay, anh đã bị chụp ảnh lén lút nhiều lần với các bạn diễn nữ, nhưng anh chưa có kế hoạch chính thức công bố mối quan hệ của họ. 4 năm rưỡi sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong lại một lần nữa tận hưởng cuộc sống vô tư lự của một cặp đôi trong truyện cổ tích, trong khi Triệu Lệ Dĩnh vẫn kiên định với giấc mơ ban đầu của mình. Giờ đây, ở tuổi 46, các bộ phim của Phùng Thiệu Phong ngày càng nhận được nhiều đánh giá tiêu cực, và anh cũng bị cư dân mạng chỉ trích vì trông già nua, bóng nhờn, khiến anh nhận được những đánh giá không mấy tích cực. Trong thời gian đó, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đang trên đà phát triển, thu hút cả sự nổi tiếng lẫn lời khen ngợi của giới phê bình thực sự ấn tượng. So sánh với Phùng Thiệu Phong, trông anh già dặn hơn hẳn, mang chút phong cách Trương Hàn phiên bản 2.0. Không còn gánh nặng gia đình và những đau khổ về mặt tinh thần, Triệu Lệ Dĩnh càng trở nên quyết tâm hơn kể từ khi ly hôn, tiến về phía trước. Giờ đây, sau khi giành được cả 2 giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và chính thức trở thành người phát ngôn toàn cầu cho thương hiệu mỹ phẩm Givenchy, cô đã vượt mặt Phùng Thiệu Phong, trở thành niềm ao ước của biết bao người. Ngày nay, nhiều nữ diễn viên trong ngành khao khát noi gương Triệu Lệ Dĩnh trên con đường vươn tới danh vọng quốc tế. Nhưng việc bắt chước con đường của cô từ vai phụ đến ngôi sao là một thử thách khá lớn. Hầu hết các nữ diễn viên đều xuất thân từ các trường kịch nghệ và được đào tạo diễn xuất chuyên nghiệp. Dù khởi đầu với những vai phụ nhỏ, họ chắc chắn vẫn có cơ hội tỏa sáng. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh, xuất thân từ vùng nông thôn, lại phải đối mặt với nhiều thử thách và tình huống cam go hơn những người khác. Có lẽ chính vì vậy mà khi những danh hiệu này bất ngờ đến, cô đã có thể đối mặt với chúng một cách bình tĩnh hơn và xử lý những lời khiêu khích và nghi ngờ của khán giả một cách bình tĩnh. Sự nghiệp diễn xuất của cô bắt đầu khi cô hợp tác với các diễn viên gạo cội như Trương Quốc Lập và đạo diễn Trịnh Tiểu Long trong Kim Hôn. Khi làm việc trong ngành tài chính tại một công ty, Triệu Lệ Dĩnh đã âm thầm ấp ủ mong muốn trở thành một diễn viên. Cô kiên quyết từ bỏ cuộc sống ổn định và lên thành phố lớn để theo đuổi ước mơ, nhưng sớm phải đối mặt với những thực tế khắc nghiệt của cuộc sống. Là một diễn viên phụ không có nền tảng hay mối quan hệ, cô bị phớt lờ trên phim trường và những vai diễn cô được giao đều không mấy quan trọng. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh khao khát thể hiện bản thân, nhưng cô lại thiếu một nền tảng phù hợp. Ngay cả hầu hết mọi người cũng ngần ngại nhận lời cô, vì sợ rằng một diễn viên mới như cô, thiếu kỹ năng diễn xuất, sẽ phá hỏng sự nghiệp của cô. Sau này, Triệu Lệ Dĩnh đã kể lại trải nghiệm đó trong một chương trình trực tiếp, thú nhận rằng cô đã liên tục phải đối mặt với những lời chỉ trích và hiểu lầm từ các nhà sản xuất và đạo diễn. Vào thời điểm đó, họ cảm thấy khuôn mặt tròn và đôi môi chu ra khiến cô không phù hợp với những vai diễn nặng ký như vậy. Hóa ra mọi người đều chọn diễn viên dựa trên ngoại hình, và Triệu Lệ Dĩnh đã phải chịu rất nhiều thất bại vì điều đó. Tuy nhiên, cô quyết tâm kiên trì và tạo dựng tên tuổi cho mình để vượt qua những định kiến đó. Trong suốt buổi phỏng vấn, vẻ mặt cô kiên định, tâm hồn bình thản, suy nghĩ sáng suốt, và cô không hề có ý định bỏ cuộc hay thoái lui. Sau một thời gian kiên trì, cuối cùng mọi chuyện cũng đã thay đổi. Hồi đó, nhờ nền tảng vững chắc, cô đã nổi bật trong buổi thử vai cho bộ phim Tân Tiên Nữ của Quỳnh Giao và được chọn vào vai Thanh Nhi, đánh dấu một bước ngoặt trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Trong vài năm qua, phong thái dịu dàng, gần gũi như một cô gái nhà bên cùng khả năng diễn xuất đa dạng đã giúp cô được khán giả yêu mến và được thị trường công nhận. Hơn nữa, cô còn cực kỳ khéo léo trong việc lựa chọn kịch bản, nắm bắt xu hướng phim truyền hình kỳ ảo, và mỗi tác phẩm đều tiếp tục chứng minh năng lực của mình. Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ vững tinh thần minh mẫn, không bao giờ để thành công nhất thời làm ảnh hưởng đến nỗ lực hoàn thiện bản thân. Những năm gần đây, Triệu Lệ Dĩnh ưu tiên hợp tác với các đạo diễn nổi tiếng và thử nghiệm nhiều thể loại phim đa dạng. Cô đã vượt ra khỏi thể loại phim cổ trang để khắc họa những nhân vật đa dạng đến từ tầng lớp thấp kém và bị gạt ra ngoài lề xã hội. Cô là một trong những nữ diễn viên tận tụy nhất trong sự chuyển mình này, và điều này chắc chắn đã được đền đáp. Ngày nay, khi mọi người nói về Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy càng tỏa sáng hơn nữa. Trong những năm qua, một số bộ phim của cô đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ giới phê bình. Kịch bản có thể không quá sâu sắc, nhưng thiết kế nhân vật lại rất sáng tạo, cho phép khán giả thấy được khả năng diễn xuất của cô được thể hiện trọn vẹn. Điều đáng tiếc nhỏ nhoi duy nhất có lẽ là cuộc hôn nhân ồn ào của Triệu Lệ Dĩnh với Phùng Thiệu Phong. Ban đầu, hai người gặp nhau trên phim trường và đã hứa hôn, nhưng bất ngờ công khai hôn nhân trên mạng và chào đón một em bé vào năm sau.
Trong khi nhiều người nghĩ rằng mối quan hệ của họ đang lung lay, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn rất hạnh phúc, thậm chí còn âm thầm thể hiện những cử chỉ ngọt ngào khi xuất hiện. Ban đầu, cuộc hôn nhân này có dấu hiệu bền vững lâu dài. Sau khi trở thành gia đình 3 người, hai người nhanh chóng phát triển mối quan hệ. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh quay phim, Phùng Thiệu Phong gánh vác việc nhà. Sau khi hoàn thành việc quay phim, Phùng Thiệu Phong sẽ ra ngoài tìm việc. Mối quan hệ cân bằng, ổn định giữa nam và nữ này cuối cùng đã không kéo dài được lâu. Có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong và gia đình anh là những người đáng trách. Một số người cho biết họ hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ ở nhà chăm sóc gia đình thay vì liên tục bận rộn với việc quay phim. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, người luôn dựa vào sự nỗ lực của bản thân, nhưng yêu cầu như vậy chắc chắn là quá sức. Sau nhiều lần hòa giải, mâu thuẫn giữa hai người ngày càng sâu sắc, cuối cùng dẫn đến ly hôn. Câu nói của Triệu Lệ Dĩnh trong buổi livestream, những điều tôi yêu thực sự ảnh hưởng đến những người yêu tôi và tôi cảm thấy vô cùng mãn nguyện, đã ngay lập tức làm dịu hình ảnh của cô, biến cô từ Triệu Tiểu Đao thành một nữ hoàng dịu dàng. Cô len lỏi trong ngành giải trí với sự thẳng thắn, lấy xuất thân nông thôn làm trò đùa, đối mặt với người nổi tiếng mà không hề sợ hãi, và giờ đây cô đã thành thạo nghệ thuật tự chủ làm sao vải cashmere có thể so sánh với một người con trai. Những hành động mạnh mẽ này đã ngay lập tức nâng tầm danh tiếng của cô. Phùng Thiệu Phong có lẽ chưa bao giờ nghĩ rằng cú tát mừng sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh lại dẫn đến sự đảo ngược ngoạn mục về danh tiếng của cô cả trong lẫn ngoài ngành. Nếu không tận mắt chứng kiến buổi livestream, tôi sẽ không thể tin được Triệu Lệ Dĩnh đã đột nhiên lột xác. Chỉ vài ngày sau sinh nhật lần thứ 38, những hành động của Triệu Lệ Dĩnh trong buổi livestream đã hoàn toàn biến những tranh cãi xung quanh tính cách chân thật của cô thành một thương hiệu, dịu dàng như nữ hoàng. Ván bài này có lẽ đã khiến Phùng Thiệu Phong ngồi nhà hoang mang. Đừng than vãn, và em đẹp lắm. Những điều bị chỉ trích nhiều năm nay là không đứng đắn và thiếu trí tuệ cảm xúc, cô ấy thậm chí còn có thể thuyết trình trước công chúng về chúng. Tuy nhiên, cách tiếp cận của cô ấy luôn độc đáo, cô ấy không bao giờ ngại ngùng về nguồn gốc nông thôn của mình, và bất cứ khi nào người khác lấy học vấn hay xuất thân gia đình của cô ấy làm tài liệu tiêu cực, cô ấy chỉ coi đó là một trò đùa. Cách đây một thời gian, tôi thấy có người đào bới trình độ học vấn của toàn bộ dàn diễn viên Giang Nguyên Đường, giữa một hàng dài thạc sĩ và tiến sĩ. Chuyên mục của chị Triệu nổi bật như một lời mời nhập học bổ sung cho những người có điểm thi đại học thấp hơn, nhưng cô ấy không quan tâm chút nào, vì đã nói hết trong một cuộc phỏng vấn, cô ấy chưa bao giờ rời khỏi làng quê khi còn nhỏ, và chuyến đi đầu tiên của cô ấy ra khỏi thị trấn là để theo học một trường trung học kỹ thuật. Cô ấy nhận ra các danh hiệu học vấn nhanh hơn bất kỳ ai khác, điều này thực sự đã mang lại cho cô ấy một lượng người hâm mộ đông đảo. Và đừng quên cái miệng lưỡi sắc bén của cô ấy, khi gặp gỡ những nghệ sĩ hài như Huỳnh Hiểu Minh và Trương Hàn trong ngành giải trí, những người khác chỉ cười ngượng nghịu, nhưng cô lại rất dí dỏm. Huỳnh Hiểu Minh nói rằng anh cảm thấy không thoải mái khi không nhận được quà hàng ngày, và Triệu Lệ Dĩnh đáp lại, đây là thói quen sao? Trương Hàn nói anh thích những vai nữ chính dịu dàng, yếu đuối. Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn không hề giả tạo, thú nhận, tôi là kiểu người có chính kiến riêng, nếu không kiểm soát được tôi thì đừng có mà động vào. Nếu sau này cô không trở thành biên kịch, tôi đã nghi ngờ cô là mật vụ do đội ngũ biên kịch cử đến. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã vướng phải nhiều tranh cãi trong những năm gần đây, phần lớn là do cô không hề giả tạo. Ví dụ, tại đêm hội Weibo, cô đã hào phóng tuyên bố trên sân khấu rằng cô chỉ đóng góp một chút sự chú ý, khiến người dẫn chương trình sửng sốt. Người hâm mộ yêu mến cô vì những phát ngôn táo bạo như vậy, nhưng một số người lại cho rằng chúng quá thẳng thừng, lo sợ cô sẽ lại nổi đoá. Năm ngoái, sau khi phong cách thời trang của cô tại liên hoan phim Singapore bị ảnh hưởng, gây ra làn sóng phẫn nộ rộng rãi trong công chúng, cô đã đăng một dòng trạng thái đơn giản, rất tốt. Người hâm mộ tưởng rằng đó là từ studio của cô, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã thẳng thừng đáp trả, đừng phàn nàn nữa, ha ha ha, kiểu thành thật này chắc chắn sẽ là thảm họa với bất kỳ người nổi tiếng nào khác. Họ sẽ hoảng hốt và xin phép nếu lỡ nói ra biệt danh của con trai mình. Nhưng so với Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy rõ ràng là kiểu người hay suy nghĩ quá mức và đa cảm. Hai người họ là một cặp đôi hoàn hảo, nữ hoàng lý trí và hoàng tử do dự. Nhưng tôi chợt nhận ra rằng một số cư dân mạng nói rằng sự nhạy cảm của Phùng Thiệu Phong là giả tạo, thì đó là vấn đề quan điểm. Sự quyết đoán của Triệu Lệ Dĩnh là không thể phủ nhận. Nói về sự thay đổi đột ngột về danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh, chúng ta phải cảm ơn buổi livestream đó. Đúng 4 ngày sau sinh nhật của cô ấy, Triệu Lệ Dĩnh trông thật lộng lẫy trong chiếc váy quây màu xanh bạc hà. Cô ấy hoàn toàn xinh đẹp với cách đứng đút tay vào túi quần. Cư dân mạng nói rằng cô ấy trông giống hệt Na Cha. Trong buổi livestream, có một phân đoạn giới thiệu tác phẩm nghệ thuật của người hâm mộ. Triệu Lệ Dĩnh chỉ đang làm theo cảm hứng, nhưng khi nhìn thấy những bức ảnh, cô ấy đột nhiên vui mừng và nói, người hâm mộ của tôi đang thực sự bắt chước tôi. Cô nói thêm, những điều tôi yêu thích thực sự ảnh hưởng đến những người yêu mến tôi, và tôi cảm thấy rất nhẹ nhõm và xúc động. Ngay khi cô nói điều này, buổi phát trực tiếp đã ngay lập tức tràn ngập bình luận, với cư dân mạng nói rằng,
chị Triệu cuối cùng cũng dịu dàng rồi. Nhìn lại, cô chưa bao giờ là người tạo ra một nhân vật hoàn hảo. Mặc dù cư dân mạng từng gọi cô là Triệu Tiểu Đao, nói rằng cô thẳng thắn và có trí tuệ cảm xúc thấp, và thậm chí có lần khi người hâm mộ của Dương Mịch nhầm lẫn cô với người khác, Triệu đã phàn nàn trên mạng xã hội và sau đó bị săn đón để xin lỗi. Vào thời điểm đó, các tìm kiếm thịnh hành gần như bị chi phối bởi Triệu Lệ Dĩnh cút khỏi ngành giải trí. Giờ đây, nghĩ lại, bản chất thực sự có thể là con dao hai lưỡi, lạm dụng nó có thể dễ dàng phản tác dụng, nhưng điều thú vị nhất là tin đồn tình cảm. Vào tháng 5 năm nay, một đoạn video paparazzi xuất hiện khẳng định Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Nhân đang hẹn hò và cả hai bên đều không lên tiếng. Đầu tiên, cô đang quảng bá cho một bộ phim mới, sau đó trong bài đăng tiếp theo, cô đột nhiên thêm cụm từ bạn thật xinh đẹp, ngay lập tức trở thành chủ đề thịnh hành. Dù vậy, những câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh luôn khiến người hâm mộ hồi hộp và công chúng bàn tán về cô suốt nhiều ngày. Suy cho cùng, kiểu thẳng thắn, không khoa trương này rất hiếm trong ngành giải trí. Mà tôi suýt quên nhắc đến việc cô ấy cũng nhắc đến con trai mình trong buổi livestream. Khi người dẫn chương trình hỏi điều gì khiến cô ấy cảm thấy ấm áp hơn, Cashmere hay con trai, Triệu Khiết buột miệng, Cashmere không thể so sánh với con trai tôi. Một số cư dân mạng cho rằng đây mới là Triệu Lệ Dĩnh thực sự, không phải nữ thần được lọc qua loa, mà là một người bình thường, có thể trêu chọc người hâm mộ và thậm chí là cả gia đình. Thực ra, sự nổi tiếng tăng vọt này có thể không phải vì Triệu Lệ Dĩnh đã thực sự thay đổi. Tôi định đi đến kết luận đó, nhưng nghĩ lại thì tôi nghĩ có thể là vậy, mà là vì cô ấy đã học được cách kiểm soát bản thân. Không phải là cô ấy ít nói hơn, mà là cô ấy hiểu được sức nặng của lời nói, đặc biệt là khi lượng người hâm mộ ngày càng tăng. Một số người nói đây là sự trưởng thành, trong khi những người khác lại nói cô ấy đang học cách thỏa hiệp, hợp tác. Tôi nghĩ, bất kể từ nào, dùng sự dịu dàng để tác động đến những người thích mình chắc chắn là một cách để tăng độ nổi tiếng. Còn việc Phùng Thiệu Phong có thấy điều này và than thở rằng vợ cũ của tôi đã trở nên dịu dàng hơn, không thì ai mà biết được. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh ngay lập tức dồn hết tâm sức vào công việc, trở lại với hình ảnh chăm chỉ của mình. Cô tiếp tục sản xuất phim, giành được vô số giải thưởng và nhận được hợp đồng quảng cáo toàn cầu từ các thương hiệu xa xỉ như Givenchy, củng cố vị thế là một nữ diễn viên hàng đầu. So sánh với Phùng Thiệu Phong, lịch trình làm việc của anh ít hơn. Sau khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, anh gần như biến mất khỏi làng giải trí và những thiện cảm ít ỏi mà anh gây dựng được cũng tan biến trong chớp mắt. Ngay cả khi anh quay lại đóng phim, anh cũng không đóng một vai diễn quan trọng nào và ngay cả những hợp đồng quảng cáo của anh cũng ít hơn rất nhiều. Trong hoàn cảnh này, Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã trở thành người vợ cũ không thể với tới của anh, một hình bóng xa xôi mà anh không bao giờ có thể tìm lại được, dù có cố gắng thế nào đi nữa. Suy cho cùng, cả hai đều không có lỗi và cũng không ai công khai chỉ trích người kia. Trên màn ảnh, cô là một minh tinh chói sáng, nhưng ở đời thường cô là một người mẹ dịu dàng và chu đáo. Việc thoát khỏi sự ràng buộc của một người vợ thực ra có thể là một điều tốt cho Triệu Lệ Dĩnh.